Kính thưa quý vị, một con hươu cao cổ con vừa mới chào đời tại Trung tâm Bảo tồn Động vật Leo tại Greenwich, Connecticut vào ngày thứ Sáu, ngày 22 tháng 3 vừa qua. Đây là con hươu cao cổ đầu tiên được sinh ra tại trung tâm này. Cả hai hươu cao cổ con và mẹ 6 tuổi, Paddle, đều khỏe mạnh. Hươu cao cổ con bây giờ cao gần 1,8 mét, có thể được phân biệt bằng dấu hiệu không có đốm dưới đầu gối, một điển hình của các loài có nguồn gốc từ Đông Phi. Hươu cao cổ cái trưởng thành sẽ đạt độ cao trung bình là khoảng 5,5 mét. Những người nuôi thú đã quyết định nhờ công chúng đặt tên cho hươu con. 5 cái tên được bình chọn cao nhất từ một cuộc thi trực tuyến sẽ được chọn ra và viết vào 5 món đồ chơi. Nếu hươu cao cổ con chọn món đồ chơi nào thì em bé sẽ mang tên đó.